Tiếp tục cập nhật cuộc đối đầu ở Đông Âu, Tổng thống Zelensky mới đây tuyên bố Ukraine sẽ đánh bại Nga trên chiến trường. Trong khi đó, EU muốn trừng phạt Iran vì cung cấp máy bay không người lái cho Nga. Mỹ cũng nói sẽ trừng phạt bất kỳ quốc gia nào cung cấp đạn dược cho Nga. Ở bên kia, Tổng thống Putin nói chưa có nhu cầu gặp người đồng cấp Mỹ Joe Biden tại hội nghị G20 sắp tới. Những vấn đề đáng chú ý khác trên toàn cầu. Thổ Nhĩ Kỳ ủng hộ kế hoạch mới về năng lượng của Nga. Thủ tướng Anh Liz Truss sa thải Bộ trưởng Tài chính. Cựu Ngoại trưởng Jeremy Hunt thay ông Karl Watem làm Bộ trưởng Tài chính. Ngoại trưởng Pháp thăm Liban. Tất cả sẽ có trong chương trình Thời sự quốc tế ngay sau đây. Xin chào quý vị đang theo dõi chương trình Thời sự quốc tế. Sau đây là những thông tin chi tiết. Căng thẳng về hạt nhân tới đây dự kiến sẽ ngày một gia tăng khi NATO và Nga đều thực hiện các cuộc tập trận hạt nhân trong khoảng thời gian tới. Trong khi NATO dự kiến sẽ khởi động cuộc tập trận Steadfast Noon vào ngày 17 tháng 10, thì cuộc tập trận hạt nhân Crimea của Nga cũng thường được tiến hành vào cuối tháng 10. NATO cho biết vào hôm 14 tháng 10 rằng khối liên minh này sẽ bắt đầu khởi động cuộc tập trận hạt nhân thường niên Steadfast Noon vào hôm thứ Hai ngày 17 tháng 10 tới đây, với sự tham gia của khoảng 60 máy bay ở Bỉ, Biển Bắc và Anh để thực hiện việc sử dụng bom nguyên tử được đặt tại châu Âu và Mỹ. Mối nguy hạt nhân đang diễn ra giữa lúc căng thẳng gia tăng sau khi Tổng thống Nga Vladimir Putin gửi lời cảnh báo sẽ đáp trả các cuộc tấn công hạt nhân. Cuộc tập trận Steadfast Noon được xem là diễn ra trùng với thời điểm Nga tổ chức cuộc tập trận hạt nhân Crimea. Cuộc tập trận Crimea thường được Nga tiến hành vào cuối tháng 10, trong đó sẽ thử nghiệm các phương tiện ném bom, tàu ngầm và tên lửa mang hạt nhân. Phía NATO cho biết cuộc tập trận của phương Tây không liên quan đến những căng thẳng gần đây với Nga. Trong thông báo được đăng trên website, NATO cho hay cuộc tập trận này sẽ được tổ chức đến ngày 30 tháng 10, là chuỗi huấn luyện thường niên và không liên quan gì đến bất kỳ sự kiện thế giới nào hiện tại. Trong video được phát hành nhân ngày bảo vệ đất nước 14 tháng 10, Tổng thống Volodymyr Zelensky đã mạnh mẽ tuyên bố rằng Ukraine sẽ đánh bại Nga. Xuất hiện trước những ngọn đồi ở ngoại ô thủ đô Kiev, nhà lãnh đạo nhấn mạnh đây sẽ là chiến thắng của tất cả người dân Ukraine. Tổng thống Zelensky còn gửi lời cảm ơn đến những người đã và đang chiến đấu vì Ukraine. Ông khẳng định thế giới đang đứng về phía chúng ta nhiều hơn bao giờ hết khi nhắc đến sự hỗ trợ từ các quốc gia phương Tây. Cũng nhân ngày bảo vệ đất nước 14 tháng 10, Tổng thống Zelensky có chuyến thăm đến nhà thờ Thánh Michael ở trung tâm thủ đô Kiev để tưởng nhớ những người lính đã ngã xuống vì đất nước. Trong những tuần gần đây, xung đột giữa Moscow và Kiev đã chứng kiến bước ngoặt mới, trong khi lực lượng Ukraine đã được nhiều tiến bộ trong chiến dịch phản công giành lại phần lãnh thổ đã mất. Nga cũng vừa khiến thế giới chao đảo trước đợt oanh kích toàn diện nhằm vào cơ sở hạ tầng quan trọng trên khắp Ukraine nhằm trả đũa cuộc tấn công cầu Crimea. Theo một số nguồn tin, các ngoại trưởng thành viên châu Âu vào thứ Hai tuần sau 17 tháng 10 sẽ thảo luận về việc chuyển giao máy bay không người lái từ Iran cho Nga và có thể đi đến một kết luận chính trị rằng họ muốn áp đặt các lệnh trừng phạt trong tương lai liên quan đến hành động này. Ukraine đã báo cáo một loạt các cuộc tấn công của Nga bằng máy bay không người lái Shahid-136 do Iran sản xuất trong những tuần gần đây. Iran phủ nhận cung cấp máy bay không người lái cho Nga, trong khi Điện Kremlin không bình luận. 3 máy bay không người lái do các lực lượng Nga vận hành đã tấn công thị trấn nhỏ Makariv phía tây thủ đô Ukraine vào đầu ngày thứ Năm 13 tháng 10. Các quan chức nói rằng cơ sở hạ tầng quan trọng đã bị tấn công bởi máy bay không người lái cảm tử do Iran sản xuất. Giới ngoại giao trích dẫn một số nguồn tin nói rằng bảng phân tích về hoạt động của máy bay không người lái đã được thực hiện và sẽ có trong chương trình nghị sự. Các nhà ngoại giao cho biết, mặc dù có thể không đưa ra quyết định cuối cùng vào thứ Hai, nhưng khả năng cao được một thỏa thuận chính trị mở đường cho các lệnh trừng phạt ở giai đoạn sau. EU đang chuẩn bị áp đặt lệnh cấm đi lại và đóng băng tài sản đối với 15 người Iran liên quan đến cuộc đàn áp bắt đầu từ tháng trước, khi xuất hiện nhiều cuộc biểu tình phản đối cái chết của cô Mahsa Amini, 22 tuổi. Cô thiệt mạng khi bị cảnh sát giam giữ vì mặc đồ không phù hợp với truyền thống Hồi giáo. Pháp và Đức, hai bên tham gia thỏa thuận hạt nhân năm 2015 với Iran, nói họ tin các biện pháp trừng phạt mới liên quan đến máy bay không người lái mà Nga sử dụng cũng là cần thiết, và việc chuyển giao máy bay không người lái nên được coi là vi phạm nghị quyết 2231
của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Phát ngôn viên của EU cho biết các ngoại trưởng sẽ thảo luận với Iran vào thứ Hai, nhưng từ chối bình luận về việc liệu các máy bay không người lái của Iran hoặc các biện pháp trừng phạt đối với việc chuyển giao máy bay không người lái có nằm trong chương trình nghị sự hay không. Vào thứ Năm ngày 13 tháng 10, Bộ Ngoại giao Pháp cho biết họ sẽ tham vấn các đối tác EU về cách ứng phó với hoạt động của máy bay không người lái Iran và liên kết điều này với nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc, nói rằng hoạt động như vậy là vi phạm. Nghị quyết bao gồm các hạn chế đối với tên lửa và công nghệ liên quan kéo dài đến tháng 10 năm 2023, cũng như bao gồm việc xuất khẩu và mua các hệ thống vũ khí tiên tiến. Một nguồn tin ngoại giao cho biết các máy bay không người lái được đề cập thuộc công nghệ MTCR nằm trong phạm vi hạn chế phổ biến tên lửa, công nghệ tên lửa và máy bay không người lái, nên việc bán chúng sẽ vi phạm nghị quyết. Chính phủ Mỹ ngày 9 tháng 9 đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với một công ty Iran bị cáo buộc điều phối các chuyến bay quân sự để vận chuyển máy bay không người lái tới Nga và 3 công ty khác mà họ cho là có liên quan đến việc sản xuất máy bay không người lái này. Một nhà ngoại giao cấp cao của EU nói với các phóng viên rằng họ sẽ hành động nhưng sẽ không có quyết định nào được đưa ra vào thứ Hai tuần sau. Vào thứ Sáu 14 tháng 10, Hoa Kỳ cảnh báo có thể áp đặt các lệnh trừng phạt đối với người dân, quốc gia và công ty cung cấp đạn dược cho Nga, cũng như hỗ trợ tổ hợp công nghiệp quân sự của nước này, khi Washington tìm cách gia tăng sức ép lên Moscow về cuộc xung đột ở Ukraine. Thứ trưởng Bộ Tài chính Wally Adeyemo trong cuộc họp đầu tiên với các quan chức từ 32 quốc gia và Hoa Kỳ để thảo luận về các biện pháp trừng phạt đối với Nga, đã nói rằng Washington sẵn sàng hành động chống lại những người trốn tránh lệnh trừng phạt của Washington áp đặt lên Nga. Các quan chức tại cuộc họp, bao gồm đại diện từ EU, Canada và Hàn Quốc, đã thảo luận về những bước trừng phạt bổ sung được lên kế hoạch nhằm vào các khu phức hợp công nghiệp quân sự của Nga và tác động của một số lệnh trừng phạt do Washington và các đối tác áp đặt lên Nga. Bộ Tài chính cũng cảnh báo rằng Washington chuẩn bị áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với những người cung cấp đạn dược hoặc hàng hóa quân sự khác cho Nga, cũng như các công ty quân sự tư nhân hoặc các nhóm bán quân sự tham gia hỗ trợ cuộc xung đột của Nga ở Ukraine. Ngoài ra, Bộ Tài chính đã đưa ra cảnh báo nêu rõ các hành động đã được thực hiện để chống lại tổ hợp công nghiệp quân sự của Nga và lưu ý tính rủi ro mà những người cung cấp hỗ trợ vật chất cho cuộc xung đột của Nga phải đối mặt. Cảnh báo cho biết, bằng cách hạn chế Nga tiếp cận hàng hóa, công nghệ và dịch vụ tiên tiến, Washington và các đối tác đã tác động đến khả năng thay thế vũ khí của Nga, bao gồm hơn 6.000 thiết bị quân sự bị phá hủy trong chiến tranh. Hoa Kỳ tại cuộc họp cảnh báo rằng Nga đang sử dụng vũ khí với tốc độ không ổn định và chuyển sang các nước như Iran hay Triều Tiên để nhận cung cấp thiết bị, bao gồm máy bay không người lái, tên lửa và đạn pháo. Tuy nhiên, ngoại trừ máy bay không người lái, chưa thấy loại vũ khí nào từ nước ngoài được Nga sử dụng tại Ukraine. Được biết, các biện pháp kiểm soát xuất khẩu do Washington và Liên minh 37 quốc gia áp đặt đã tác động đến ngành công nghiệp quốc phòng của Nga, vốn phụ thuộc vào vi mạch điện tử nhập khẩu cùng nhiều bộ mật khác. Sự thiếu hụt nghiêm trọng linh kiện đang làm suy yếu việc sản xuất xe tăng, máy bay, tàu ngầm và nhiều hệ thống vũ khí cần thiết. Trong cuộc họp báo, nhiều đại biểu cũng cảnh báo rằng cơ quan tình báo Nga đang tìm cách thu mua bất hợp pháp công nghệ phương Tây và các bộ phận linh kiện bị cấm. Mạng lưới được sử dụng để mua loại công nghệ này bao gồm các nhà tài phiệt, lực lượng ủy nhiệm và các công ty bình phong, đồng thời ưu tiên nhắm mục tiêu đến châu Âu và Bắc Mỹ. Theo một số báo cáo, các lệnh cấm từ Washington và đồng minh đã làm giảm nhập khẩu chất bán dẫn, vốn quan trọng đối với vũ khí của Nga, xuống 70%. Do đó, hoạt động sản xuất tên lửa đạn đạo siêu thanh đã gần như ngừng lại và việc sản xuất ô tô giảm 3/4 so với năm ngoái. Khi được hỏi liệu phương Tây có thể làm theo bao nhiêu để gia tăng sức ép đối với Nga, một quan chức tài chính châu Âu nói, chúng tôi có thể mở rộng danh sách những người đang bị trừng phạt, chúng tôi có thể mở rộng số lượng hàng hóa bị hạn chế xuất khẩu. Tổng thống Nga Vladimir Putin hôm thứ Sáu 14 tháng 10 cho biết ông thấy chưa cần thiết phải đàm phán với người đồng cấp Mỹ Joe Biden. Ngoài ra, phát biểu tại thủ đô Astana của Kazakhstan, ông Putin nói vẫn chưa có quyết định cuối cùng về việc tới Indonesia để dự hội nghị G20 vào tháng 11 hay không. Thời gian qua, theo một số nguồn tin, các cơ quan ngoại giao hai nước đã tiếp xúc để sắp xếp một cuộc gặp giữa hai tổng thống vào tháng 11 tới ở Indonesia, khi cả hai cùng đến dự hội nghị thượng đỉnh G20. Ngoài ra, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng sẽ tới dự. Theo các chuyên gia, nếu cuộc gặp diễn ra sẽ là cơ hội để các bên giảm căng thẳng, cũng như tìm ra một cách phù hợp nhằm tiến tới đối thoại và kết thúc cuộc xung đột hiện nay ở Ukraine. Các quan chức Nga nhiều lần cho biết, cuộc xung đột ở Ukraine hiện giờ thực chất là cuộc đối đầu Nga-NATO, vì NATO là bên viện trợ vũ khí nhiều nhất cho Ukraine.
trong đó riêng Mỹ chiếm 50% tổng số vũ khí viện trợ nước ngoài. Do vậy, Mỹ là bên có ảnh hưởng nhiều bậc nhất trong cuộc xung đột hiện giờ. Người đứng đầu tập đoàn dầu khí Gazprom của Nga mới đây cho biết các đoạn ống Nord Stream bị hư hỏng, có thể cần nhiều thời gian để sửa chữa. Trong khi đó, chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ cho biết họ ủng hộ một đề xuất của Nga về việc cần xây dựng trung tâm khí đốt ở Thổ Nhĩ Kỳ, rồi từ đây khí đốt được chuyển tới các nước châu Âu như một phương án thay thế. Tổng thống Nga Vladimir Putin trong tuần này đã đề xuất với Thổ Nhĩ Kỳ như vậy sau khi đường ống Nord Stream bị hư hại một cách bất thường và không loại trừ đó là hành vi có chủ ý. Tuy nhiên, Liên minh châu Âu đang phụ thuộc vào Nga để cung cấp khoảng 40% nhu cầu khí đốt của mình, muốn tìm cách loại bỏ nguồn năng lượng từ Nga sau cuộc xung đột ở Ukraine. Các quốc gia nhập khẩu lớn trong EU như Đức và Ý đã dần tìm được nguồn thay thế và tích trữ khá nhiều khí đốt để dùng cho một mùa đông được dự báo sẽ rất lạnh sắp tới do thiếu nguồn cung, giá cao và lượng điện sản xuất không đủ. Cả đường ống Nord Stream 1 và Nord Stream 2 nối Nga đến Đức đều bị hư hại vào tháng trước, phun ra biển một lượng lớn khí đốt. Nga và phương Tây đã đổ lỗi cho nhau về vụ phá hoại nhưng chưa xác định thủ phạm. Giám đốc điều hành Alexei Miller của công ty khí đốt Gazprom nói với kênh truyền hình nhà nước Nga Channel One, các chuyên gia cho rằng để khôi phục sau vụ khủng bố như vậy, cần phải thực sự cắt bỏ một đoạn đường ống rất lớn ở một khoảng cách rất xa, và trên thực tế là phải xây dựng một đoạn mới thay thế đoạn này. Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan đã ra lệnh cho Bộ Năng lượng làm việc để xây dựng một trung tâm khí đốt sau khi cuộc đàm phán với Tổng thống Putin về vấn đề này. Vụ nổ đường ống Nord Stream đã làm gia tăng mối lo ngại về an ninh năng lượng ở châu Âu. Na Uy hiện là nhà cung cấp khí đốt lớn nhất cho châu Âu sau khi dòng chảy từ Nga giảm mạnh. Thủ tướng Anh Liz Truss đã sa thải Bộ trưởng Tài chính Kwasi Kwarteng vào thứ Sáu ngày 14 tháng 10, làm bùng lên lo ngại về bất ổn chính trị bao trùm đất nước. Ông Kwarteng cho biết ông đã từ chức theo yêu cầu từ bà Truss sau khi buộc phải quay lại London từ các cuộc họp của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF ở Washington. Bà Truss mới nắm quyền trong 37 ngày, sau đó nói trong một cuộc họp báo rằng bà sẽ cho phép tăng thuế kinh doanh từ năm sau để huy động thêm 18 tỷ bảng Anh. Bà chấp nhận mình đã đi xa hơn và nhanh hơn khi thị trường mong đợi. Bà nói, chúng ta cần phải hành động ngay bây giờ để trấn an các thị trường về sự cân đối tài chính. Với tư cách là một người bạn và đồng nghiệp lâu năm, tôi vô cùng tiếc nuối khi không còn Bộ trưởng Kwarteng trong chính phủ. Chúng tôi chia sẻ cùng một tầm nhìn, tuy nhiên đây là điều buộc phải đưa ra về sự ổn định chung của quốc gia. Đồng bảng Anh đã giảm 1,2% so với đô la Mỹ sau động thái của Thủ tướng Liz Truss. Hiện nay mức giá là một bảng đổi 1,1198 đô la Mỹ. Được biết, kế hoạch cắt giảm thuế của Bộ trưởng Kwarteng và bà Truss đã gặp phải sự chỉ trích rất lớn từ bên trong lẫn bên ngoài. Nhiều tiếng nói lo ngại động thái sẽ khiến thu chi ngân sách của Anh mất cân bằng nghiêm trọng. Ông Kwarteng là Bộ trưởng Tài chính phục vụ ngắn nhất của Anh kể từ năm 1970. Người kế nhiệm ông sẽ phải gánh vác trách nhiệm giải quyết vấn đề là hàng triệu người đang đối mặt với khủng hoảng chi phí sinh hoạt. Bà Truss giành được quyền lãnh đạo đảng bảo thủ vào tháng trước bằng cách hứa hẹn cắt giảm thuế lớn và muốn nền kinh tế thoát khỏi nhiều năm tăng trưởng và trì trệ. Chính sách tài khóa mà ông Kwarteng công bố vào ngày 23 tháng 9 nhằm thực hiện tầm nhìn đó. Nhưng phản ứng từ các thị trường quá dữ dội, đến mức Ngân hàng Trung ương Anh phải can thiệp để ngăn chặn các quỹ hưu trí bị cuốn vào hỗn loạn. Bộ đôi này đã phải chịu áp lực ngày càng lớn để đảo ngược hướng đi sau các cuộc thăm dò cho thấy sự ủng hộ của dân chúng dành cho đảng bảo thủ sụt giảm không phanh. Văn phòng Thủ tướng Anh Liz Truss ngày 14 tháng 10 cho biết cựu Ngoại trưởng Jeremy Hunt đã được bổ nhiệm làm Bộ trưởng Tài chính sau khi ông Kwasi Kwarteng từ chức với chưa đầy 6 tuần làm việc. Từng là Ngoại trưởng, ông Hunt đã 2 lần không thành công trong việc tranh cử vào vị trí lãnh đạo đảng bảo thủ cầm quyền, một lần để thua ông Boris Johnson và sau đó bị loại ngay vòng bỏ phiếu đầu tiên trong cuộc thi mà bà Truss giành chiến thắng cuối cùng. Được coi là người có tư tưởng trung hữu, ông Hunt đã tán thành phong cách lãnh đạo của cựu Bộ trưởng Tài chính Rishi Sunak và cũng mong ông này trở thành thủ tướng trong cuộc đối đầu với bà Truss vào tháng trước. Ông Hunt, người trước đây cũng từng là Bộ trưởng Y tế và Bộ trưởng Văn hóa, trở thành Bộ trưởng Tài chính thứ tư của Anh trong mấy tháng qua. Văn phòng của bà Truss cũng cho biết ông Edward Agar đã thay thế ông Chris Phillips làm thư ký Bộ Tài chính, công việc quan trọng thứ hai trong Bộ. Theo Reuters, Ngoại trưởng Pháp Catherine Colonna hôm 14 tháng 10 đã gặp gỡ các quan chức cấp cao của Liban, bao gồm Tổng thống Michel Aoun và Thủ tướng Najib Mikata vào ngày cuối trong chuyến thăm quốc gia Trung Đông kéo dài 2 ngày. Trong cuộc họp báo sau đó, nữ Bộ trưởng đã có những bình luận về việc Chủ tịch Quốc hội Liban, ông Nabi Berri, thông báo hoãn bầu cử Tổng thống đến ngày 20 tháng 10 vì Hạ viện không đảm bảo được số đại biểu. Bà nói,
Thông điệp mà chúng tôi muốn truyền đạt rất đơn giản, đó là Liban không thể chịu thêm những rủi ro về khoảng trống quyền lực. Do đó, tất cả các quan chức Liban cần phải tuân thủ và đảm bảo các trách nhiệm, nghĩa vụ chính trị của mình. Cũng trong bài phát biểu, Ngoại trưởng Pháp còn ca ngợi thỏa thuận biên giới trên biển mang tính lịch sử mà Liban mới đạt được với Israel. Bà nói đây là một tín hiệu rõ ràng cho sự ổn định và thịnh vượng của khu vực. Theo Reuters, thỏa thuận này sẽ bắt đầu có hiệu lực sau khi Liban và Israel gửi thư đồng thuận chính thức đến Mỹ, quốc gia làm trung gian, cũng như thông báo tọa độ biên giới mới cho Liên Hợp Quốc. Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự quốc tế ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị ở những bản tin tiếp theo.